Bạn có dám tin không? Trong vũ trụ bao la này, lại tồn tại một hành tinh dường như đã được thiết kế một cách có chủ đích, đó chính là Kepler 22b. Hành tinh bí ẩn này cách trái đất khoảng 600 năm ánh sáng, như một câu đố mà vũ trụ gửi đến loài người, càng nghiên cứu lại càng khiến các nhà khoa học rùng mình. Câu chuyện bắt đầu từ năm 2009, khi NASA phóng kính viễn vọng Kepler vào không gian. Nhiệm vụ của nó rất đơn giản, chỉ cần dõi theo ánh sáng của 150.000 ngôi sao trong dải ngân hà để phát hiện những thay đổi cực nhỏ trong ánh sáng, chỉ 0,01% do hành tinh đi qua trước mặt ngôi sao. Phương pháp này giống như mò kim đáy bể, nhưng vào năm 2011, điều kỳ diệu đã thực sự xảy ra. Họ phát hiện một hành tinh mỗi 290 ngày lại lướt qua ngôi sao chủ một cách cực kỳ chính xác, Kepler 22b. Dữ liệu cho thấy Kepler 22b quay quanh một ngôi sao giống mặt trời, với bán kính quỹ đạo là 0,85 ao, đơn vị thiên văn, nằm chính xác trong vùng có thể sống được. Nếu hành tinh này có khí quyển, nhiệt độ bề mặt sẽ ổn định ở mức 22 độ C, mức nhiệt lý tưởng như một ngày xuân dễ chịu trên trái đất. Kích thước của nó gấp khoảng 2,4 lần trái đất, nhưng điều khiến các nhà khoa học bất an lại chính là môi trường xung quanh nó quá sạch sẽ đến mức bất thường. Không có vệ tinh gây nhiễu, không có hành tinh đồng hành, thậm chí trong cùng hệ sao cũng không có bất kỳ hành tinh nào khác. Quỹ đạo của nó gần như tròn hoàn hảo, như thể có một bàn tay vô hình đã tính toán và đặt nó vào đúng vị trí đó. 3 giả thuyết khoa học đã được đưa ra để lý giải. 1. Siêu trái đất có thể là hành tinh đá với lớp khí quyển dày. Nhưng nếu quá dày sẽ gây hiệu ứng nhà kính mạnh, còn quá mỏng thì lại không đủ để duy trì sự sống. Kepler 22b lại ở đúng ngưỡng vừa đủ, một cách kỳ lạ. 2. Hành tinh đại dương, nếu bề mặt bị bao phủ bởi đại dương sâu hàng trăm km nhưng lại không có lục địa để kích hoạt các hoạt động địa chất, chu trình carbon và khoáng chất cần thiết cho sự sống sẽ không thể diễn ra, có thể chỉ là một hệ sinh thái nước chết, không sự sống. 3. Tiểu hải vương tinh, khí thể thường chỉ hình thành ở xa sao chủ, nhưng Kepler 22b lại ở rất gần vùng sống được. Giống như bị ai đó kéo vào đúng vị trí này, nhưng lại không thể giải thích được lực nào có thể di chuyển một hành tinh khổng lồ như thế. Mỗi giả thuyết đều cố ép thực tế vào lý thuyết, và cuối cùng đều quay về một nghi vấn chung, có phải mô hình vũ trụ hiện tại của chúng ta đã sai? Điều khiến người ta rợn tóc gáy hơn nữa là sự trùng hợp đến đáng sợ của các thông số, thể tích vừa khít 2,4 lần trái đất, chu kỳ quay là 290 ngày, gần bằng một năm trái đất, nhiệt độ bề mặt là 22 độ C, vừa vặn với mức con người cảm thấy dễ chịu. Tất cả đều quá vừa khéo, đến mức người ta bắt đầu nghi ngờ liệu đây có thực sự chỉ là ngẫu nhiên. Nếu một lần là tình cờ, thì 5 đến 6 lần liên tiếp chính là sự sắp đặt. Một số học giả thậm chí đã đưa ra giả thuyết táo bạo, Kepler 22b có thể là một trạm thí nghiệm của nền văn minh ngoài hành tinh, hoặc là sản phẩm của một quy luật vũ trụ nào đó chưa được khám phá, hoặc thậm chí là một lời mời dành cho các sinh vật có nền tảng carbon như con người. Hiện nay, dù Kepler 22b được mệnh danh là hành tinh giống trái đất nhất, khoảng cách 600 năm ánh sáng vẫn là một chướng ngại gần như không thể vượt qua. Với tốc độ của tàu thăm dò nhanh nhất hiện nay, chúng ta sẽ mất 11,6 triệu năm mới đến nơi, ngay cả khi có tàu bay với tốc độ ánh sáng, cũng cần tới 600 năm. Chúng ta còn chưa biết chắc nó là hành tinh khí hay đá. Với lực hấp dẫn gấp đôi trái đất, việc di chuyển trên bề mặt sẽ vô cùng khó khăn. Nhưng chính những trở ngại ấy lại càng khiến Kepler 22b trở nên bí ẩn và hấp dẫn hơn bao giờ hết. Nó buộc chúng ta phải xem xét lại toàn bộ quá trình hình thành hành tinh trong hệ mặt trời, phải chăng những gì ta cho là bình thường thực chất lại là điểm đặc biệt trong toàn vũ trụ. Giống như câu hỏi nổi tiếng trong nghịch lý Fermi. Nếu vũ trụ đầy rẫy sự sống, tại sao đến nay chúng ta vẫn cô độc?